Nha Trang mà bỏ qua mấy bãi biển này là tiếc đứt ruột luôn đó mấy bà ơi. Đầu tiên là Hòn Mon, được mệnh danh là thiên đường lặn biển. Nước trong xanh tới mức nhìn thấy đáy luôn, san hô đủ màu sắc dưới làn nước mát lạnh, nhìn phát mê luôn. Ai đam mê khám phá đại dương là phải thử lặn nha, cực chill. Tiếp theo là Mini Beach, nghe tên là biết dễ thương rồi. Bãi biển nhỏ nhỏ xinh xinh, cát trắng mềm mịn, nước xanh màu ngọc bích, góc nào lên hình cũng auto chịu tim. Ở đây còn có xích đu, võng, hàng dừa, đúng chất Maldives thu nhỏ ở Nha Trang luôn đó. Thứ ba là bãi Tranh, nơi đặc biệt với hai nửa bãi biển thần kỳ. Một bên là sỏi đá massage chân miễn phí, một bên là cát trắng mịn để bạn nằm phơi nắng chill chill. Combo độc lạ này làm ai đến cũng phải wow một tiếng. Cuối cùng là Hòn Tầm, nữ hoàng nghỉ dưỡng với sóng vỗ rì rào, bãi biển dài uốn lượn, hàng dừa xanh mát rượi. Có tắm bùn, hồ vô cực, cả khu sống ảo xịn sò, muốn thư giãn hay check in đều mê ly khỏi bàn. Mùa hè đang đến ngay cửa sổ rồi, lưu ngay list này và lên lịch khám phá liền tay đi nha. Please welcome to Mr. Ye on the mix.